Ui, đập băng. Ui, anh thật sự chơi bia trên con PC 100 triệu này à? Thế bảo anh chơi cái gì bây giờ? Đấy, chơi game này này anh. Con này mới ra hả em? Nó lại chuẩn luôn anh ra anh. Và nếu như các bạn cũng muốn chơi tựa game mới này, marketing như là anh Dương, thì mình giới thiệu với các bạn bộ PC full của MSI. Chi tiết linh kiện như thế nào thì mình sẽ để trên màn hình cho các bạn tham khảo nhé. Thế anh Dài thấy cái bộ PC RTX 5080 của MSI này có ngon không? Ngon đấy em. Anh